Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ dành một chút thời gian để chia sẻ với những người chơi mới, những người chơi vẫn còn đang đứng ở giữa ngã ba đường, giữa những cái sự lựa chọn mà mình không biết bắt đầu từ đâu và cũng không biết là sẽ phải lựa chọn cái phương án nào làm sao cho hợp lý. Thì hy vọng là cái video clip này sẽ giúp các bạn có thêm cái sự quyết định để chúng ta xây dựng một đội hình mạnh mẽ nhất nhé. Rồi trước khi đi vào nội dung chi tiết thì có lẽ là các bạn đừng quên nhấn like, share và subscribe cái channel của tôi nhé. Rồi, video clip này sẽ xoay quanh một cái câu hỏi của một bạn có tên là Thành Đạt. Đặt câu hỏi của mình ở trên Zalo. Bạn ấy có liên hệ với mình và đặt một câu hỏi. Và nghe xong thì mình thấy rằng khả năng là bạn này là bạn mới chơi. Đây là cái sơ đồ cây công nghệ mà bạn đã nghiên cứu được. Và bạn chụp cho mình cái bức ảnh này kèm theo một cái câu hỏi là em có nên nâng cấp phòng thủ thành phố nâng cao không? Một câu hỏi rất rõ ràng. Thế thì mình mới trả lời bạn ấy rằng là thế bao giờ bạn định nâng cấp cái cây công nghệ, dự định cây công nghệ đó? Thì bạn cho rằng là bạn ấy muốn là sau khi mà gọi là hoàn thiện cái cây tác chiến cao cấp thì bạn ấy sẽ chuyển sang nghiên cứu cái cây công nghệ mới là phòng thủ thành phố nâng cao như đã chia sẻ. Thế thì ở đây có một cái điểm mà mình đoán là nó khiến cho bạn Đạt này đang đứng ở giữa ngã ba đường, đó là bạn ấy đi theo con đường pháo binh. Và khi bạn đã chơi pháo nhưng căn cứ của các bạn không có một đơn vị nào tốt để phòng thủ, và bạn nảy ra cái ý nghĩ rằng là mình nên nghiên cứu cái cây phòng thủ nâng cao để cho căn cứ của mình nó cứng hơn, thay vì là đầu tư tập trung nghiên cứu để nâng cấp cho con pháo nó khỏe hơn. Đây là một trong số những câu hỏi nó giống như là một cái cán cân. Cũng giống như cái câu chuyện là chúng ta nên tăng cường một sĩ quan phòng thủ cho căn cứ, tăng cường kháng cho căn cứ, hay chúng ta sẽ sử dụng một sĩ quan tăng cường sát thương từ các đơn vị đồn trú trong căn cứ. Cái nào sẽ tốt hơn? Đó. Rất nhiều câu hỏi nó cũng liên quan đến cái câu chuyện này. Đó là cái sự cân bằng. Thế thì bạn Đạt này mới chỉ nghiên cứu được đến đây của cây cây chiến tranh hiện đại, cây tác chiến nâng cao, tức là bạn đang trong quá trình hóa vàng một con pháo. Thì mình nhìn vào cái cây công nghệ này, mình đoán là bạn này đang ở chơi server mới ngay rồi. Và mình có hỏi tiếp rằng là nhà bạn có bao nhiêu con pháo có thể dùng được? Có thể dùng được khác với việc là các bạn đưa một đơn vị pháo 6.1, 7.1, 7.2 vào đội hình để cho tăng cường cái hiệu ứng có lợi ẩn đến từ trại lính. Có thể dùng được, tức là có thể gây ra được lượng sát thương lớn để kết liễu được kẻ thù. Thì bạn ấy mới đưa cho mình hình ảnh một đơn vị pháo. Bạn ấy bảo rằng căn cứ của bạn ấy hiện tại mới chỉ có một đơn vị pháo này thôi. Thế thì đến đây thì câu trả lời đã rõ ràng rồi. Với cái mức độ nghiên cứu như thế này, chi tiết nghiên cứu như thế này, và trong căn cứ của bạn đó mới chỉ có một con pháo, vậy mà bạn đã nghĩ đến cái bài là chơi khả năng phòng thủ, chơi phòng thủ thành phố. Dĩ nhiên là khi các bạn nghiên cứu vào việc tăng cường kháng sát thương và phòng thủ, độ bền cho căn cứ của chúng ta thì nó sẽ khiến cho căn cứ của bạn cứng lên. Nhưng một vấn đề cần đặt ra là cái việc tăng cường sát thương cứng lên cho căn cứ như vậy nó có giúp cho các bạn kiếm được nhiều điểm tiêu diệt hơn hay không? Trong khi đó thì pháo binh, những cái đơn vị đồn trú của các bạn vẫn nằm ở trong căn cứ và nó không hề thay đổi về mặt sức mạnh. Còn đối thủ bên ngoài, cứ mỗi mùa giải trôi qua, người ta lại tăng cường sức mạnh của các đơn vị pháo binh lên. Còn bạn thì đi tăng cường sức mạnh cho cái phòng thủ, cho cái căn cứ của mình nó cứng lên. Vậy suy cho cùng là chúng ta liệu có kiếm được nhiều điểm tiêu diệt hơn thông qua cái việc nâng cấp đó hay không? Và câu trả lời rõ ràng mình nghĩ là không thể kiếm được nhiều hơn, bởi vì việc nghiên cứu cây phòng thủ thành phố nâng cao nó giúp cho các bạn có nhiều thời gian trụ vững hơn ở trên chiến trường trong các pha combat. Nhưng đơn vị pháo binh của các bạn quá yếu để có thể gây ra được lượng sát thương cho các đơn vị kẻ địch ở bên ngoài.
như vậy nó cũng không có ý nghĩa gì cả. Đó. Và mình có yêu cầu bạn đó có chụp thêm cho mình cái kho xe tăng, kho pháo binh để mình xem xét kỹ hơn một chút. Thì đây là những gì các bạn ấy đang có. Một đơn vị pháo binh level 160 và một đơn vị bộ binh cũng level 160. Đến đây mình mới nhận ra được có khá là nhiều game thủ bị sa lầy vào trong cái tư duy. Đó là khi các bạn nhìn những video clip về các người chơi các đơn vị pháo binh, nhìn thấy người ta khoe các cái báo cáo chiến đấu khá là đẹp, khi có thể sở hữu được những cái báo cáo lên đến 1.000, 2.000 điểm tiêu diệt. Đó, và bạn cũng muốn cái tài khoản của mình phải đi theo con đường pháo binh như vậy. Tuy nhiên là các bạn đang đi được một nửa chặng đường thì bạn cảm thấy rằng đơn vị pháo của các bạn khá chậm, không có sự linh hoạt. Trong khi đó thì liên minh của các bạn đang áp chế rất nhiều của kẻ địch, và các bạn cần có một cái đơn vị có tốc độ hoặc là một đơn vị có độ cứng. Và mình nghĩ rằng phải đến hơn 50% số lượng người chơi bắt đầu rẽ nhánh ra. Thay vì đơn vị thứ hai vẫn là một đơn vị pháo thì các bạn lại chọn một đơn vị mang đến độ cứng cáp hoặc là mang đến sự linh hoạt. Cứng cáp ví dụ như các bạn chọn bộ binh, hoặc linh hoạt là các bạn chọn các đơn vị xe tăng. Đây là một điểm sai lầm khá lớn. Khi các bạn chọn đơn vị bộ binh hoặc là đơn vị xe tăng mà chúng không có bất cứ một nghiên cứu nào thì nó cũng không giúp bạn có thể kiếm được nhiều điểm tiêu diệt hơn. Nó có thể đem lại cho các bạn cảm giác trải nghiệm nó mới mẻ hơn so với chơi với các đơn vị pháo đi chậm tiến chắc, bắn xa, bắn lâu bằng một đơn vị cơ động. Đó. Thế nhưng mà bạn đang nghiên cứu về toàn bộ về pháo binh cơ mà. Cho nên là một lời khuyên cho tất cả những người chơi mà đang đứng giữa ngã ba đường giống như cái bạn này, đó là nếu như chúng ta đã xác định chơi đơn vị nào thì chúng ta cố gắng chơi đơn vị đó đến cùng. Đến cùng có nghĩa rằng khi các bạn hoàn thiện được cây nghiên cứu ở nhánh chiến tranh hiện đại hoặc là tác chiến nâng cao, sau khi bạn hoàn thành cái nhánh nghiên cứu đó, chúng ta bắt đầu nghiên cứu sang nhánh khác thì chúng ta mới bắt đầu tính đến một cái đơn vị đó. Thế nên là đối với tài khoản của bạn Thành Đạt này thì có lẽ là cái đơn vị thứ hai này của bạn nên là một đơn vị là pháo của đảng trật tự. 2 đơn vị pháo thì sẽ tốt hơn. Các bạn có thể mang một đơn vị pháo ra ngoài chiến trường, trong đó một đơn vị pháo để các bạn nằm phòng thủ ở căn cứ, hoàn toàn tốt hơn là một đơn vị bộ binh. Và mình có thể hiểu cái bối cảnh của bạn này đang muốn chơi đơn vị bộ binh là bạn đang muốn chơi theo trường phái là base to base, tức là 2 cái căn cứ áp sát với nhau và bạn sẽ chơi theo phong cách là solo. Nhưng bạn cần phải để ý là cái đơn vị pháo của bạn khá yếu, đơn vị bộ binh chưa nghiên cứu thì khả năng solo của bạn sẽ không cao. Và đặc biệt là phòng trưng bày của các bạn có cấp thấp hơn người khác nữa thì khả năng solo sẽ không có. Với những người chơi có phòng trưng bày thấp thì chúng ta nên bỏ qua cái khả năng solo này cho đến khi mà các bạn đã hoàn thiện được cây nghiên cứu cho đơn vị chống chịu sát thương thì chúng ta mới tính toán. Ví dụ như các bạn đã xong toàn bộ nghiên cứu của pháo, các bạn chuyển sang nghiên cứu cho xe tăng thì các bạn có thể chơi đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực, hoặc là đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, hoặc là đơn vị xe tăng hạng nhẹ để lấy sự cơ động. Còn bạn có thể chuyển sang nhánh bộ binh để chúng ta nghiên cứu đơn vị bộ binh cho có khả năng phòng thủ tốt hơn. Chứ còn bạn đừng có lan man, đơn vị nào chúng ta cũng muốn chơi. Nhìn đơn vị pháo thì lại muốn chơi pháo, và khi mình chơi pháo thì lại thấy các đơn vị xe tăng chạy nhanh, những người chơi đơn vị xe tăng cảm thấy sự linh hoạt, đua tốc độ cũng lại muốn chơi một cái đơn vị tốc độ như vậy. Nhưng mà sau đó lại thấy những đơn vị bộ binh cứng cáp, bạn lại muốn trong tài khoản của bạn có một đơn vị cứng cáp như vậy, quá khó. Đó. Cho nên là một lời khuyên của các bạn là với những người chơi chúng ta đang chơi ở các máy chủ mới, chúng ta hãy tập trung chọn lựa một đơn vị theo phong cách chơi của mình. Mình thích phong cách nào? Đua tốc độ, hay là đứng tiền tuyến, hay là chơi các đơn vị về pháo binh, hoặc là chơi máy bay, thì chúng ta tập trung toàn bộ nghiên cứu các cái điểm vinh dự thành phố của chúng ta có được vào 2 cái kênh nghiên cứu là tác chiến cao cấp, sau đó đến chiến tranh hiện đại. Sau khi các bạn đã hoàn thành cái này rồi thì chúng ta mới chuyển sang nhánh tiếp theo, thì nó sẽ tốt hơn rất nhiều cho cái tài khoản của bạn về sau này. Còn nếu không thì cái tài khoản của bạn nó không khác gì một cái bãi rác cả. Cái mục nào cũng có và cuối cùng là chả có mục nào ra cái gì cả. Ok. Đấy là một vài cái chia sẻ và suy nghĩ của mình về
cái hướng chơi như vậy để các bạn có thể tính toán, cân nhắc và xem xét. Đó, cái ý tưởng này nó cũng áp dụng đối với việc các bạn chọn các cái sĩ quan để áp dụng cho các đơn vị của chúng ta. Ví dụ như các bạn chơi chuyên về pháo binh thì trước mắt chúng ta cứ tập trung hoàn thiện các sĩ quan dành cho pháo binh, các kỹ năng dành cho pháo binh trước. Sau đó mới nghĩ đến cái việc là tăng cường khả năng kháng cho căn cứ hoặc là phòng thủ cho căn cứ sau. Điển hình nhất là khi các bạn đã có một đơn vị pháo, các bạn đã có cô nàng anh hùng nhân dân, thì nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta sẽ phải đi tìm một sĩ quan pháo binh để đi kèm với cô nàng đó. Sau đó chúng ta xây dựng đơn vị pháo thứ hai, đơn vị pháo thứ ba, và đến đơn vị thứ tư thì chúng ta mới bắt đầu nghĩ đến các sĩ quan dành cho phòng thủ căn cứ. Bởi vì khi đến đơn vị thứ tư thì các bạn hoàn toàn có khả năng để lại căn cứ của các bạn có 1 đến 2 cái đơn vị khỏe ở trong căn cứ để phòng thủ, để canh giữ căn cứ của chúng ta. Thì lúc đó thì cái sĩ quan phòng thủ nó mới có phát huy hiệu quả. Chứ còn các bạn triển khai sĩ quan phòng thủ trong căn cứ nhưng lực lượng pháo binh của các bạn, lực lượng đồn trú nó không có khả năng gây ra được sát thương thì nó cũng vô nghĩa thôi. Đấy là suy nghĩ của mình. Đó. Còn quan điểm của các bạn như thế nào thì hãy để lại ở phần bình luận nhé. Video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Đừng quên nhấn like, share và subscribe. Goodbye.